Xin chào các bạn, bây giờ trời đã vào hè, mình sẽ làm giá bên ngoài nhờ cái nhiệt độ của thiên nhiên và mình sẽ tận dụng cát để giữ độ ẩm. Mình sẽ xài là 100 gram đậu organic, ngâm đậu qua đêm hoặc là 24 tiếng đồng hồ tùy theo cái nhiệt độ nước của bạn ngâm. Ngâm nước ấm thì nó mau hơn, ngâm cho đến khi nào mà cái hạt đậu nó vỡ cái vỏ ra. Mình sẽ xài cái thau, cái này là cái chậu, mình đâm qua 3 cái lỗ để cho nó thoát nước. Sau khi đâm lỗ thì mình lấy miếng vải hoặc là miếng napkin hoặc là miếng paper towel để mà mình che nó lại để giữ cát. Cát thì mình khoảng chừng 7-8 cm, càng sâu thì càng tốt, nó giữ được nhiều cái hơi ẩm. Đậu sau khi ngâm xong thì mình xả cho ráo nước. Xả sạch ráo nước xong rồi mình rửa lại cho đậu nó sạch. Có thể là lựa ra những cái hạt nào mà nó bị nứt đôi ra đó, hoặc là những cái mà bị gãy mầm thì mình cũng vắt đi, chứ không thôi là để trong nó sẽ bị thúi lây theo những cái hạt đậu tốt. Mình sẽ xài cái miếng lưới này là cái miếng lưới để đựng hành á. Mình mua cái bịch hành hoặc là bạn có đựng trái cây gì có cái miếng lưới này. Mục đích mình lót miếng lưới này là để khi mình lấy giá ra dễ dàng. Nếu mà bạn lót vải thì vải sẽ bị cái rễ giá đâm vô làm khó gỡ. Còn cái này mình làm bằng cái miếng lưới này rất là dễ luôn. Nếu mà các bạn để trực tiếp vô cát thì mình phải hút hết cát ra lộn xộn. Cái này thì mình chỉ khi mà nó xong thì mình chỉ lấy cái miếng lưới nó ra là thôi. Mình trải một cái lớp đậu, một lớp mà không có chồng vô nhau nha, mặt hạt đậu nó đều. Rồi mình lấy vải mình nhúng nước mình để lên. Nếu mà các bạn có ý kiến tại sao dùng cái vải như vậy, vải này là cái áo mới của ông xã mình, người ta cho mà quá bự á, thành ra mình cắt ra mình xài thì để mình làm giá, làm mấy đợt rồi nó dính đen đen vậy. Mỗi lần làm xong thì mình giặt cho đến khi mà nước trong thôi. Để kỹ lưỡng thì ở phía trên mình đậy thêm một cái lớp màu đen, tại vì giá nó phát triển ở trong nếu mà có ánh sáng vô thì nó nuôi cái thân, nó nuôi lá, nó không có phát triển vô phần thân. Rồi mình đậy, mình tưới nước mình đậy. Mình sẽ để phía ngoài nó là một cái chậu nữa. Mục đích mình để ở phía ngoài một cái chậu nữa là để nó giữ nước ở phía bên ngoài á, tại vì mình để mình đục lỗ rồi nó chảy hết nước, mình sợ cái cát nó không có đủ giữ nước. Hồi nãy mình dỡ lên đó là một ngày qua một ngày, cái này sau qua 3 ngày. 3 ngày nhiệt độ mấy hôm nay là từ 70 tới 85 độ F thì cỡ 21 tới 29 độ C. Nhiệt độ này là nhiệt độ bên ngoài, nhưng mà mình để nó trong gara có thể là nó cao hơn, tại vì nó ủ hơi nóng lại á, ở trong gara cao hơn, cho nên 3 ngày là giá nó đã cao chừng đó rồi. Mà giá mà mau phát triển á, thì giá sẽ bị ốm, và giá mà mình lấy sớm ngày á, thì cái hạt đậu nó còn to, nó cái vỏ nó không có rụng ra. Mà vỏ này á, thì các bạn thấy á, thì nó cũng tự rụng ra rồi. Bạn để ý mình lấy ra rất là dễ dàng này, nó nguyên một cái lớp luôn. Ở bên ngoài mình lót một cái thau là để nó giữ nước á, mình đổ cái nước nó đi rồi, chứ nó giữ cái mực nước ngang tầm với lại cái cát á. Mình làm như vậy là mình không cần tưới gì hết. 3 ngày mình
ngày thứ nhất mình dỡ ra mình thấy nó vẫn còn ướt, thành mình không có tưới trong suốt 3 ngày. Mình lấy ra như vậy. Tại vì mình quay clip á, mình lấy ra cho các bạn thấy, chứ mình chỉ cần mình rung rung là nó rụng ra hết trơn à. Rồi bây giờ thì mình sẽ đổ nước nó vô, rồi mình vớt cái vỏ ra. Mình lấy ra mình coi nó dính cát, không rửa ra thì nó trắng thôi. Bây giờ với lại nắng buổi chiều á, bây giờ là mình ra ngoài mình ngồi, mưa vừa mới mưa xong, tháo giá kiểu này mình gỡ ra rất là dễ dàng luôn. Và cái miếng lưới nó mình có thể mình sử dụng lại nữa, mình giặt cũng dễ nữa, nó không có dính gì hết. Mà đặc biệt á, là cái cát á, là các bạn nên xối lại cái cát cho nó sạch. Bởi vì có thể là cái nước có những cái có những cọng giá nó bị thúi hư gì đó, thì cái nước nó sẽ xuống ở dưới cái cát, làm cái cát nó sẽ có mùi thúi. Thành ra mỗi lần làm xong thì mình xả nước vô cát cho nó sạch cát, để lần sau mình làm cho nó sạch sẽ luôn. Rồi bây giờ thì mình chỉ có xịt nước vô rồi nó nổi. Bạn thấy không, mấy cái hạt nó không còn dính vỏ, nó nổi lên mình vớt ra thôi à. Rồi khăn thì mình giặt, mình để lần sau mình làm. Bạn giặt ra nó không có dơ gì hết á, nước thấy trắng á. Chỉ giặt cũng không cần giặt xà bông nữa, chỉ dò cái đem phơi lên, cái lần sau mình làm. Bây giờ mình đem vô nhà mình cân á, chưa lặt mấy rễ rồi thì nó là được 600 gram. Sau khi đã lấy hết mấy cái vỏ rồi ra thì nó còn ròng là 601 gram, mình kể như 600 gram đó. Giá mập mạp. Bữa nay mình lặt rễ sơ rồi. Đây mình nói qua cái nếu mà các bạn không có làm bằng chậu nhựa thì mình lấy cái chậu này mình trồng cây á, mình cũng che cái lỗ nó lại vậy để nước từ từ nó thấm. Bạn có thể xài miếng vải, miếng napkin, miếng lọc cà phê. Cái này mình chiếu lại cái phần mình đổ cát vô, chứ còn cái mình làm cái thau nhựa mình cát thì mình đã đổ vô rồi, mình không quay phần đó. Thành ra mình quay lại cái phần này. Phần nữa mình nói các bạn là không, nếu mà các bạn không có chậu nhựa đó thì các bạn có thể dùng cái chậu đất này. Nhưng mà lưu ý khi mình dùng chậu đất á, thì cái nhiệt độ của nó thấp hơn, vì cái đất này nó làm cho nên nếu nó nó làm mát cái ở phía trong á, thành ra ví dụ như cái kia mà mình làm cũng nhiệt độ bên ngoài trời 70-80 độ ép như vậy á, thì mình làm cái chậu này á, thay vì 3 ngày thì có thể là phải 4-5 ngày, nhưng mà giá nó sẽ mập hơn. Đó là tùy các bạn, nếu mà có gì thì mình làm nấy. Còn nếu mà mình không có chậu á, thì mình có thể mình bỏ vô trong cái rổ, rồi mình lót miếng vải, rồi mình bỏ cát vô. Cái miếng vải đó chủ yếu là để giữ cát lại thôi. Còn nếu mà không muốn nữa thì chỉ là lót miếng vải rồi mình làm bình thường thôi. Mình thấy làm cát thì nó cái này là cái kiểu ngày xưa mình ở bên đảo á, mình cũng hốt cát ngoài biển về cái tự mình làm giá mình ăn á. Chỉ mà hôm nay mình chia sẻ với các bạn là làm mùa hè thì mình làm giá bằng cát để giữ cái độ ẩm, không cần tưới. Và mình chia sẻ thêm một cái mẹo nhỏ là mình xài cái lưới. Cái lưới này thì các bạn có thể là mua hành, mua tỏi, mua gì họ có bọc á, mình lấy cái lưới đó, hoặc là mình mua cái bún tàu á, nó cũng có bọc bằng những cái lưới đó, thì mình lấy những cái miếng lưới đó mình đem mình làm. Thì lót lưới như vậy thì mình làm nó lẹ, mình lấy ra một lần mình khỏi giặt vải rồi gì. Rồi chỉ có vậy thôi.
Và mình cũng nói thêm là mình đậy lại kỹ là để khi ở trong cái nhiệt độ ẩm, ở trong cái môi trường mà nó tối á, thì nó tập trung nó nuôi cái thân, nó không có nuôi lá, thành thân nó mọc và phát triển nhanh hơn. Khi có ánh sáng như thì nó nuôi lá thì le lưỡi ra thì làm ngọn giá mình có thể đắng. Và nếu mà quan trọng nhất á, là nhiệt độ mà thấp quá, ví dụ như trung bình á, tốt nhất á, là cỡ 70 tới 80 độ F là về giá ra giá rất ngon. Nếu cao hơn nữa là 80, 85, 90 độ F á, thì giá nó phát triển mau thì cây nó ốm hơn. Tùy theo nhiệt độ, mà nếu mà đang lạnh đổi qua nóng, nóng đổi qua lạnh thì có thể giá mình nó bị căng thẳng, nó bị stress á, nó sẽ bị đổi qua cái hạt nó qua màu tím, màu hồng. Mình nói thêm những cái kiến thức mà mình thu nhận được qua cái quá trình mà mình làm giá, mình rút tỉa ra được á, mình chia sẻ với các bạn. Thôi cái video của mình tới đây là coi như là xong. Cảm ơn các bạn đã theo dõi, hẹn gặp lại các bạn trong những video kế tiếp. Bye bye.